2 năm trước, chúng tôi đã bắt tay vào làm video về thực trạng bảo vệ môi trường. Hi, Chi. Can you please tell me a little bit about vast regeneration? Sure. So, vast regeneration, also known as green living, it's a movement of a whole entire VS system. This is an essential factors in every VS student, and since it is one of the most important and most meaningful worth living. Can you tell me what is VS aiming for? So currently, VS are aiming to contribute building a green, clean, and beautiful city. One small change may not make any difference, but many small changes can make a big difference, and that is exactly VS is aiming for. Okay, that's right. One small change may not change anything, but many small change can make a very big difference. Thank you so much. Và đây là những thông tin mà chúng tôi đã thu thập được. Và giờ đây chúng tôi đã trở lại cảm nhận. Sau 2 năm, tình trạng ô nhiễm của nước ta cũng như toàn cầu có những thay đổi đáng kể. Nhưng mỗi năm đều có những giải pháp, chiến dịch để khắc phục tình trạng ô nhiễm môi trường nói chung và ô nhiễm nguồn nước nói riêng. Khi đến nay, tình trạng này vẫn chưa được giải quyết triệt để và tình trạng ô nhiễm nước ngày càng trở nên nghiêm trọng hơn. Không chỉ ô nhiễm nước hoặc mà các nguồn nước nào của Việt Nam cũng chịu ô nhiễm nặng nề. Các nguyên nhân dẫn đến ô nhiễm nước ta mỗi năm không thể không nhắc đến như tăng dân số, kèm theo luật rác thải ta với lượng lớn của phụ sản xuất và tiêu dùng gây ô nhiễm nguồn nước như rác thải sinh hoạt, rác thải y tế. Đồng thời, sự phát triển của công nghiệp, phát triển của nhà máy chậm trễ trong việc cải tiến hệ thống xử lý nước thải, quá trình sản xuất công nghiệp và do quá trình đô thị hóa. Việt Nam và toàn cầu vẫn đang đối mặt với nhiều vấn đề từ quá khứ như là ô nhiễm và tụi mình đã thông tin trước đây và đã xuất hiện thêm tình trạng là khan hiếm cạn kiệt về nước đột và quy mô, đặc biệt là xảy ra tại các vùng đô thị, khu công nghiệp, đe dọa trực tiếp đến an ninh nguồn nước, phát triển bền vững quốc gia. Theo cập nhật của tạp chí điện tử Môi trường và Cuộc sống trong chuyên mục Tài nguyên nước cập nhật đến ngày 13 tháng 3 năm 2023, mỗi năm Việt Nam có khoảng 84,5 triệu tấn chất thải được thải vào môi trường, trong đó có đến 80% là không được qua xử lý. Việc ô nhiễm nặng nề này đã khiến thêm nhiều hệ lụy như ở một số địa phương nguồn nước đạt chuẩn vi sinh vượt ngưỡng cho phép, còn ở một số địa phương khác đã có dấu hiệu ô nhiễm chất hữu cơ, kim loại nặng và điều này không chỉ ảnh hưởng đến hoạt động sản xuất mà còn đe dọa sức khỏe của con người bởi nguồn nước này được dùng trong sinh hoạt hàng ngày. Thì thiệt hại về môi trường này còn kéo theo thiệt hại về kinh tế, GDP ngành nông nghiệp và với ước tính nghiêm trọng hơn, GDP cả nước có thể sinh khoảng 6% vào năm 2025. Theo Ủy ban về nước của Liên Hợp Quốc, đến năm 2021 trên toàn cầu, 44% nước thải của gia đình không được xử lý an toàn trước khi thải ra vào các con sông. Tuy con số này được cập nhật nhưng dữ liệu chất lượng nước không được thu thập ở phần lớn các quốc gia. Điều này có nghĩa là hơn 3 tỷ người đang gặp rủi ro vì sức khỏe của hệ sinh thái đến nọ thực họ của này là một số. Không những thế thì theo Tổ chức Y tế Thế giới WHO, khoảng 2 tỷ người trên toàn thế giới đang sử dụng nước bị ô nhiễm. Nước uống có chứa vi sinh vật nguy hiểm có thể gây ra bệnh tiêu chảy và các bệnh dịch tả. Mỗi năm thì nước uống bị ô nhiễm gây ra 485.000 ca tử vong do tiêu chảy, 368 triệu người thì đã sử dụng nguồn nước không an toàn. Tất cả những số liệu trên thì càng khẳng định thêm tình trạng ô nhiễm nguồn nước đang trở nên trầm trọng hơn và có một ảnh hưởng sâu sắc trực tiếp về sức khỏe và sống con người. Không ngừng lại ở đây thì có một điều không thay đổi đến thời điểm hiện tại là nguyên nhân chính dẫn đến sự ô nhiễm trầm trọng này xuất phát từ chính con người và tạo xấu làm việc và Vì thế, tụi mình muốn nhấn mạnh là một lần nữa, vấn đề ô nhiễm môi trường thì đây là vô cùng cấp bách và mỗi người chúng ta đều phải có ý thức trách nhiệm về môi trường sau ở về tài nguyên. Và bây giờ cùng tụi mình đi tìm hiểu xem các bạn cùng tranh bước có hiểu biết và là gì trong thực trạng ô nhiễm môi trường nặng nề này nhé. Thì
ở tại trường Việt Úc thì có một cái sự kiện gọi là Green Day. Thì mình có tham gia cái sự kiện đấy, là nó đơn giản là đăng ký tham gia chạy bộ và nó sẽ giúp trồng cây bảo vệ môi trường, thì mình cũng đã tham gia sự kiện đấy. Thì bản thân mình có những cái hành động, ví dụ giống như là mình mỗi lần rửa tay xong thì mình luôn khóa vòi cẩn thận, hoặc là mình hạn chế tắm bùn, và đặc biệt là mình luôn tuyên truyền với các bạn là hãy tiết kiệm nước. Thì mình thấy nó rất là nghiêm trọng. Nếu như bị ô nhiễm nguồn nước thì nó sẽ ảnh hưởng tới nguồn nước mà mình sinh hoạt mỗi ngày, như là rửa tay, rửa mặt hoặc là đi tắm. Thì mình nghĩ là mình sẽ nhắc nhở nhiều bạn sử dụng nước một cách tiết kiệm. Mình sẽ tắm vòi sau khi rửa tay và sau khi tắm. Mình đã tham gia rất nhiều phong trào bảo vệ và tiết kiệm nước của VAS tổ chức. Như các bạn đã thấy, chúng ta có rất nhiều cách để bảo vệ môi trường nói chung và môi trường nước nói riêng. Cùng xem Rác từ Riverside chúng mình đã làm những gì để góp phần giúp môi trường xanh đẹp hơn nhé. Với châm ngôn xanh là một lối sống, không chỉ là sắc màu. Ở ngay xung quanh tụi mình thì có VAS hỗ trợ tạo điều kiện hết mực để bảo vệ hơi thở này, làm cuộc sống xanh hơn. VAS đã tổ chức tuyên truyền cuộc sống xanh qua các hoạt động thực tế và những người tích cực qua các phương tiện truyền thông như là Facebook, website, YouTube của VAS. VAS thì cũng tạo điều kiện để chúng mình được lắng nghe, nâng cao hiểu biết nhiều hơn qua các buổi VAS Talk, Renovation based on true values, đổi mới dựa trên những giá trị đích thực của các anh chị là chuyên gia có hiểu biết trong lĩnh vực sống xanh này. Dự án VAS Community, VAS vì cộng đồng với chân ngôn là Compassion Always Counts, bao gồm những dự án với khao khát bảo vệ môi trường, sống xanh của các bạn học sinh, những sáng kiến để đổi mới vì một lối sống xanh hơn và thân thiện với môi trường hơn. Green Corner còn được triển khai với mong muốn trở thành nơi các VASers được thỏa sức sáng tạo, đóng góp sáng kiến, hoạt động sống xanh cho cộng đồng, cùng nhau lan tỏa thông điệp. Ngoài ra, các cơ sở VAS còn tạo ra các hoạt động thử thách cùng VASer thực hiện thử thách giảm rác thải nhựa qua cách thay thế bằng các vật liệu thân thiện với môi trường hoặc có thể tái chế nhiều lần sau khi sử dụng. VAS Generation còn được gắn liền với dự án môi trường 3R, Reduce, Reuse, Recycle. VASer hành động vì một môi trường phát triển bền vững, nâng cao ý thức, rèn luyện thói quen phân loại rác vì một trái đất, hành tinh xanh, và đặc biệt là nhắc đến VAS không thể không nhắc đến VAS Green Day Run, cuộc thi chạy bộ được VAS tổ chức nhằm gây quỹ trồng cây tại rừng phòng hộ Cần Giờ trong 2 năm tổ chức. Đã có nhiều sự ủng hộ của đông đảo người tham gia với cùng chung một hy vọng được góp phần vào công cuộc cải thiện sống, môi trường. Không những thế, ở Riverside, chúng mình còn có những bản nhắc nhở thân thiện tại các bình nước, buồng rửa tay, phải biết sử dụng nước một cách tiết kiệm. Tụi mình đã và đang bảo vệ môi trường nói chung và môi trường nước nói riêng như thế đấy. Theo cách riêng của bọn mình, của VAS, mình làm được, bạn cũng thế, để mình mong cho bạn biết mình và các bạn có thể cùng nhau làm thế nào nhé. Trước hết, muốn làm một điều gì đó, bạn cần phải hiểu và nắm rõ về lĩnh vực đó. Môi trường thì cũng vậy, muốn bảo vệ được môi trường, chúng ta phải nâng cao hiểu biết về môi trường, như là môi trường nước trước. Bạn có thể tìm kiếm qua hình thức khác nhau, từ đó bạn mới có thể bắt đầu bảo vệ môi trường được. Từ những hành động nhỏ, bạn có thể dọn rác nơi mình sinh sống, trở nên gọn gàng hơn, làm quen với việc phân loại rác và các loại rác tái chế, rác hữu cơ, rác vô cơ. Kêu gọi những người xung quanh cùng thực hiện với mình để sống xanh hơn. Với tình trạng rác thải nhựa được sử dụng và thải ra ở các sông hồ, biển, môi trường không kiểm soát như hiện nay là một việc vô cùng phổ biến và có thể thấy ở bất cứ nơi nào. Và theo các chuyên gia, rác thải nhựa đóng một phần trong việc gây nên ô nhiễm môi trường nước nói riêng và môi trường nói chung. Vì thế, chúng ta cần phải kết thúc ô nhiễm rác thải nhựa ngay lập tức bằng cách thay thế, sáng tạo các đồ dùng nhựa thành những đồ dùng dễ phân hủy, có thể dùng nhiều lần và có thể tái sử dụng như giấy, tre, trúc. Thực hiện thử thách trong dự án môi trường của VAS 3R, Reduce, Reuse, Recycle. Không những thế, trồng cây cũng là một cách để chung tay tạo nên lối sống xanh. Các bạn có thể đóng góp sức của mình thông qua các hoạt động trực tiếp hoặc gián tiếp như trồng cây ở nhà, trường, khu phố, hay tham gia các hoạt động của trồng cây của quận, huyện, thành phố. Tham gia quyên góp trực tiếp cho quỹ trồng cây của địa phương, hoạt động chạy gây quỹ trồng cây thường năm tại Cần Giờ, VAS Green Day Run, hoặc toàn cầu qua dự án The Canopy Project, $1 trồng một cây, thuộc chiến dịch toàn cầu Invest in Our Planet, đầu tư vào hành tinh của chúng ta.
Ngày nay với sự phát triển của công nghệ, máy móc, thời trang cũng được phát triển biến đổi theo nhiều cách hướng tới thời trang bền vững nhằm nâng cao ý thức tinh thần bảo vệ môi trường. Hành tinh này một cách toàn diện khi có một sự thật phũ phàng rằng chỉ 1% quần áo bỏ đi thực sự được tái chế, càng làm cho thức tỉnh và nhấn mạnh tầm quan trọng của thời trang bền vững thông qua việc lựa chọn những trang phục sử dụng chất liệu an toàn, có khả năng phân hủy hoặc tái sử dụng. Có thể nói đến những sản phẩm tiêu chí được các nhãn hiệu ngoài thị trường hiện nay như là Uniqlo hay là Adidas đề cao và khuyến khích người mua lựa chọn thay vì thời trang nhanh. Cuối cùng, một hoạt động toàn cầu không thể không nhắc đến là Earth Day, ngày trái đất được tổ chức vào ngày 22 tháng 4 hàng năm để nâng cao nhận thức và giá trị môi trường của trái đất thông qua những việc làm bảo vệ môi trường, bảo vệ bản thân, gia đình và cộng đồng. Để chốt lại vấn đề ô nhiễm hiện nay, đây là một vấn đề vô cùng cấp bách và cần sự chú tâm hành động ngay lập tức trước khi quá muộn. Trái đất và chúng ta đang bị đe dọa vì chính những cái hành động của mình, và là một con người, một công dân của Việt Nam, một phần của hành tinh này, chúng ta cũng có trách nhiệm và hãy cùng chung tay, chúng ta hãy cùng nhau chung tay bảo vệ môi trường, dù đấy chỉ là một hành động nhỏ nhất. Với chúng tôi, sẽ là một lối sống, không phải sắc màu.